Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Trong những video trước đây chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về những con quái vật đáng sợ như là Godzilla, King Ghidorah, vân vân và mây mây. Những con quái vật to lớn thì thường có những màn đối đầu nảy lửa cùng với những pha combat kịch tính. Hôm nay chúng ta hãy cùng bạn có biết tìm hiểu thêm về Kisezu, một loài ký sinh thú xuất hiện từ đại dương. Nếu là fan của thể loại horror, quả thực bạn không nên bỏ qua Kisezu, một bộ phim không quá dài nhưng hấp dẫn đến từng chi tiết. Ngoài tính giải trí, phim còn ẩn chứa giá trị nhân văn sâu sắc, từng bước bóc trần bản chất con của loài người, nhưng vẫn đặt niềm tin mạnh mẽ vào sự chiến thắng của phần người trong cội rễ nhân loại. Đây được xem là một trong những bộ phim thành công và đáng xem nhất trong vài năm trở lại đây. Về nguồn gốc, Kisezu, tiếng Việt là ký sinh thú, được chuyển thể từ bộ truyện tranh khoa học viễn tưởng kinh dị cùng tên của tác giả Iwaki Hitoshi và được chia thành 2 phần trình chiếu tại Nhật vào năm 2014 và 2015. Ký sinh thú là những con quái vật nhỏ bé và nguy hiểm, có kích thước rất nhỏ, khoảng chừng 20 x 3 cm. Chúng có nguồn gốc từ đại dương. Sau khi lên bờ và chúng cần một cơ thể vật chủ. Vật chủ có thể là con người hoặc động vật. Tuy nhiên, ký sinh thú thường chọn con người làm vật chủ vì con người đông đảo nhất và đứng đầu chuỗi thức ăn. Về sức mạnh, ký sinh thú xâm nhập vào cơ thể vật chủ, chui vào não, giết chết vật chủ và thay thế quyền kiểm soát não bộ. Cơ thể vật chủ vẫn hoạt động bình thường, cung cấp chất dinh dưỡng cho ký sinh thú. Nếu không chiếm được não bộ vật chủ, ký sinh thú cũng có thể tiến vào các bộ phận khác của vật chủ. Ký sinh thú không những thay thế vị trí của não mà còn thay đổi hoàn toàn phần đầu của nạn nhân để có thể biến thành con quái vật kinh tởm hoặc bắt chước bất kỳ khuôn mặt nào mà chúng nhìn thấy. Nhờ đó, ký sinh thú có khả năng ngụy trang để tiếp cận con mồi, đôi khi là biến thành người thân hoặc bạn bè, khiến con mồi không phòng bị. Khi chiến đấu, ký sinh thú biến ra những xúc tu cực kỳ dẻo dai, được gia cố độ cứng và độ sắc bén, có thể di chuyển với tốc độ và sức mạnh đáng kinh ngạc. Một nhát chém cũng có thể làm đứt ngang cơ thể của một con người hoặc kim loại. Những xúc tu có thể dài từ 4 đến 5 mét, làm tăng tầm tấn công, vượt ra xa khả năng tấn công của một người bình thường. Ký sinh thú có các tế bào tùy biến, có khả năng biến đổi thành bất kỳ bộ phận nào của cơ thể, có thể nhảy từ vật chủ này sang vật chủ khác. Điều quan trọng nhất khiến chúng trở nên đặc biệt nguy hiểm là chúng có khả năng học hỏi để tiến bộ giống như con người. Khả năng học tập và tiếp thu kiến thức mới của ký sinh thú vượt xa một người bình thường. Về điểm yếu, ký sinh thú cần một vật chủ để tồn tại vì chúng không thể tồn tại độc lập. Cơ thể vật chủ chỉ là một cơ thể bình thường, dễ dàng trở thành mục tiêu bị tấn công. Chúng là những sinh vật mạnh mẽ, đôi khi chúng để bản năng phải tiêu diệt loài người vượt ra xa so với kiến thức mà chúng có. Điều này khác biệt hoàn toàn với con người chúng ta. Chúng ta biết nhược điểm của mình, không nhanh như báo, không khỏe như gấu, cũng không có khả năng bay lượn như chim. Nhưng con người biết sử dụng trí tuệ để chinh phục thế giới. Vì rất mạnh mẽ và nhanh nhẹn nên ký sinh thú cần một lượng năng lượng vô cùng lớn để tiếp tục tồn tại. Ký sinh thú không thể sinh sản để tạo ra cá thể mới. Những khuyết điểm về khả năng chiến đấu của ký sinh thú có thể bù đắp bằng cách kết hợp nhiều ký sinh thú trong một cơ thể. Ký sinh thú ở đầu sẽ điều khiển các ký sinh thú còn lại. Ở trạng thái này, chúng miễn nhiễm với súng đạn và các đòn tấn công vật lý thông thường. Tứ chi có thể kéo dài giúp chúng đu bám và bay nhảy trên không như người nhện. Các đòn tấn công vật lý cũng mạnh hơn nhiều lần bình thường. Sau lưng chúng mọc 2 xúc tu giúp việc tấn công đa dạng và khó đoán hơn. Ý nghĩa của sự tồn tại. Bạn có bao giờ thắc mắc vì sao mình được sinh ra trên thế giới này không? Ký sinh thú được khắc họa như một sinh vật được trái đất tạo ra nhằm tiêu diệt loài người. Ký sinh thú được sinh ra với một mục tiêu làm thiên địch của loài người. Trong tự nhiên, khi một loài nào đó phát triển quá mức quy định, thì tự nhiên sẽ cân bằng lại nó. Trái đất cần sự cân bằng. Tự nhiên đã ưu ái cho ký sinh thú những khả năng đặc biệt, hoàn toàn vượt trội so với con người, từ tốc độ, sức mạnh cho đến trí tuệ. Nói cách khác, ký sinh thú là những sinh vật hoàn hảo, đại diện cho sự cân bằng của tự nhiên. Sự tồn tại của ký sinh thú để thúc đẩy loài người đến sự cân bằng. Những con ký sinh thú vô cảm chỉ coi con người là thức ăn của chúng. Lo sợ sự quá bá đạo của loài ký sinh này, tự nhiên đã không cho chúng khả năng sinh sản, vì biết đâu sau khi tận diệt loài người, ký sinh thú sẽ trở thành nguyên nhân dẫn đến sự mất cân bằng tiếp theo trên trái đất.
Vậy ký sinh thú tồn tại nhằm mục đích hủy diệt loài người ư? Sự thật có đơn giản là như vậy. Giờ nói về con người chúng ta nhé. Trong tự nhiên, con người là sinh vật nhỏ bé và yếu đuối nhất nhưng không chịu chấp nhận số phận của mình. Con người đã cố gắng chinh phục tự nhiên và thống trị trái đất. Một phần nào đó con người gần như đã thành công. Tuy nhiên, đi cùng với sự thành công đó là thiên nhiên bị tàn phá một cách vô tội vạ. Hệ sinh thái của muôn loài bị mất cân bằng nghiêm trọng bởi sự phát triển của con người. Vậy mà chúng ta cứ thờ ơ như mọi việc vốn dĩ vẫn thế. Rốt cuộc sự tồn tại của loài người chỉ để duy trì loài giống thôi sao? Với hai mục đích sống như vậy, khi con người và ký sinh thú được đặt nằm trong một thế giới đã tạo ra những khoảnh khắc đặc biệt. Để tồn tại, con người đã tạo ra vũ khí để chiến đấu. Chỉ một khẩu súng là giải quyết được vấn đề về tầm đánh và sức mạnh. Một khẩu nếu không đủ thì nhiều vũ khí nguy hiểm hơn nữa. Con người đã vượt qua mọi loài vật về khả năng chiến tranh. Số lượng người chết do con người giết nhiều hơn bất kỳ cái chết nào do động vật gây ra. Con người khi được đặt vào một hoàn cảnh đặc biệt nào đó sẽ trở thành một con quái thú thật sự. Ký sinh thú chỉ coi con người là thức ăn, nhưng khi được đặt vào những hoàn cảnh đặc biệt sẽ trở nên biết yêu thương con người. Ký sinh thú thật ra giống với con người, đó là chúng luôn quay mòng mòng trong những suy nghĩ về sự tồn tại của mình trên thế gian. Nó luôn cố bắt chước con người để hòa nhập với xã hội, đi dạy toán, vào giảng đường nghe giảng, không đi săn mà ăn đồ ăn của loài người. Một ngày đứng trước gương tập cười, bỗng cảm thấy thật thoải mái. Và sau tất cả, phát hiện ra những thắc mắc của mình lại được giải đáp bất ngờ bằng việc bị người ta bắt cóc đứa con của loài người. Vốn là vật nó sẽ dùng để thí nghiệm. Họ chấp nhận đánh đổi sự sống bản thân để cứu một con người. Khoảnh khắc đặc biệt của ký sinh thú đã đến, quái thú đã trở thành người. Những con người thật sự đáng được trân trọng. Con người khác với các sinh vật khác ở chỗ có cả phần con và phần người. Phần con thì làm mọi cách để sinh tồn. Phần người thì phiền phức và logic kỳ quái, hay buồn và hay khóc. Quý trọng mạng sống của đồng loại, biết rằng sức mạnh của mình không bằng đối thủ nhưng vẫn cứ đâm đầu vào. Thù hận khi bị cướp đi người thân, tuy yếu đuối nhưng có thể tạo ra sức mạnh đáng sợ, có thể hủy diệt mọi thứ trong lòng bàn tay mình. Nút thắt cuối của bộ phim là minh chứng cho điều này. Goto, ký sinh thú mạnh nhất, vốn bá đạo, vô đối là vậy, súng bắn lia lịa không chết, vậy mà cuối cùng lại chết chỉ vì một lượng chất độc tạo ra do rác thải của con người. Nhưng chính trong khoảnh khắc đặc biệt đó, một người cực kỳ tốt đã chỉ còn phần con, hay nói đúng hơn là chủng loài ký sinh trên trái đất chỉ muốn bảo vệ sự sống của bản thân mình. Người hay thú không được định nghĩa từ xuất thân hay hoàn cảnh. Thứ định nghĩa nên người hay thú là hành động khi tương tác với thế giới xung quanh, đặc biệt là sự lựa chọn trong những khoảnh khắc đặc biệt của cuộc sống. Trong cuộc sống của các bạn lại trải qua khoảnh khắc đặc biệt nào chưa? Hãy chia sẻ cùng admin dưới phần comment nhé! Để tìm hiểu về ký sinh thú, Art đã xem anime và manga của bộ truyện. Art phát hiện có rất nhiều anime và manga có nội dung hay và ý nghĩa nhưng lại có ít người biết đến. Nếu mọi người thấy chủ đề này hay, hãy like và subscribe để admin có thêm động lực làm thêm những video về đề tài này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.